Xin chào mọi người. Ở những video trước khi mà giới thiệu bộ 3 sản phẩm loa di động mới nhất đến từ Sony, đó là chiếc XE200 này, XE300 cũng như là XG300, thì mình thấy là có rất nhiều các bạn trên YouTube comment là anh ơi, anh làm video test chất âm này hay là so sánh chất âm giữa những cái mẫu loa này với nhau đi. Thì ok, thể theo nguyện vọng của mọi người, ngày hôm nay mình sẽ tiến hành là test chất âm cũng như là so sánh cái chất âm giữa hai cái mẫu loa này, đó là chiếc XE200 và XE300 nha. Bởi vì là hai cái mẫu loa này thì nó sẽ đều sử dụng cái cơ chế là khuếch đại dạng đường thẳng. Còn với chiếc XG300 thì xin mời mọi người theo dõi kênh Songlongmedia để có thể là đón xem clip mình sẽ so sánh cái mẫu loa đó với lại một cái chiếc loa khác trong cùng tầm giá. Và ok, bây giờ thì xin mời mọi người chúng ta cùng thưởng thức chất âm đến từ bộ đôi này nhá. Và xin nói trước luôn là cái âm lượng thì mình sẽ để là mức ngang nhau, cũng như là cái thiết bị thu âm thì mình sử dụng một cái sản phẩm rất là mới, đó là chiếc Bayer Dynamic Fox, một chiếc mic thu âm chuyên dụng, chất lượng khá là tốt. Thì ok, bắt đầu, xin mời mọi người. Is this a game? If it is, I think we're losing. I can't look away, I won't see what they're losing. Am I human or am I too afraid? Is this human to know when being pain? When hearts are broken open, and our pain is brought to life. The world is something more than black and white and broken. When hearts are broken open, the color in our pain is brought to life. The world is something more than black and white and broken. When hearts are broken, is this a game? If it is, I think we're losing. I can't look away, I won't see what they're losing. Am I human or am I too afraid? Is this human to know when being pain? When hearts are broken open, the color in our pain is brought to life. The world is something more than black and white and broken. When hearts are broken open, the color in our pain is brought to life. The world is something more than black and white and broken. When hearts are broken, when hearts are broken, we don't fit in, only trouble we are making. But
be my mommy, sexy mommy. Call me baby, my baby. Me and naughty, driving a Ferrari, super hazy, being crazy. Tú me dices baby, yo te digo maybe. Tú te pones sexy, yo me pongo crazy. Noche de safari, Moetti Bulgari. En el club we flexing, y en the bed we sexing. Okay. Và vừa rồi là chất âm của hai chiếc loa Sony XE200 và XE300. Hy vọng là sau video lần này thì mọi người có thể đưa ra kết luận cho mình về lựa chọn hợp lý hơn giữa hai mẫu loa này. Và còn video sau thì mình sẽ tiến hành so sánh tiếp chiếc Q2 và chiếc loa đầu bảng trong dòng X của Sony, đó là chiếc XG300. Xin mời mọi người cùng theo dõi Songlongmedia để có thể đón xem video đó nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.